Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nguyện trên mười phương chư Phật gia hộ cho tất cả chúng con được sống trọn đời cho Phật Pháp. Xin cho chúng con có đủ phước lực, dũng lực để vượt qua hết mọi cám dỗ và nghịch cảnh. Xin vòng dây tham ái rời khỏi cuộc đời con, để cho trái tim con biết thương yêu tất cả mọi nhân duyên ái dục đã gieo với vô lượng chúng sanh từ vô lượng kiếp. Cầu xin Phật, con xin nguyện từ nay học theo đức hạnh thanh tịnh tuyệt đối của Phật. Xin Phật gia hộ cho con và chúng sanh tránh xa được ái dục, ngăn chặn được ái dục từ trong từng ý niệm nhỏ nhặt nhất mỗi ngày, trong từng giây từng phút. Chúng con xin nguyện kết duyên lành, làm đạo hữu với tất cả chúng sanh, nguyện trọn đời mang lại an vui lợi ích trong chánh pháp đến cho tất cả chúng sanh, không bao giờ gieo duyên ái dục với chúng sanh nào nữa. Con cầu xin Phật gia hộ gìn giữ cho tâm của chúng con và tâm của tất cả chúng sanh đều sớm thoát khỏi nghiệp ái dục hoàn toàn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.